có em bên cạnh, anh như có cả thế giới. Khi Hứa Khải nói về Đàm Tùng Vận bằng một cảm xúc rất sâu, một câu nói tưởng chừng quen thuộc, nhưng lại khiến người ta dừng lại. Trong vô số những câu nói về tình cảm, có những câu nghe qua rất quen. Có em là có tất cả, có em là đủ. Nhưng khi câu nói có em bên cạnh, anh như có cả thế giới được gắn với Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, nó lại mang một cảm giác rất khác, không phải vì câu chữ đặc biệt, mà vì cách người ta cảm nhận được sự chân thành trong đó. Cả thế giới, một cách nói rất lớn, nhưng lại xuất phát từ điều rất nhỏ, nghe thì có vẻ rất lớn. Cả thế giới là một điều gì đó rộng lớn, bao trùm. Nhưng thực ra, khi một người nói như vậy, điều họ muốn nói lại rất đơn giản. Khi ở bên người đó, mọi thứ đều trở nên đủ đầy, không phải vì thế giới bên ngoài thay đổi, mà vì cảm nhận bên trong thay đổi. Một ngày có thể vẫn giống như trước, công việc vẫn vậy, cuộc sống vẫn vậy, nhưng chỉ cần có một người ở bên, mọi thứ trở nên nhẹ hơn. Khi sự hiện diện trở thành điều quan trọng nhất, điểm đặc biệt trong câu nói của Hứa Khải là anh không nói về những điều cụ thể, không nói khi em làm gì đó cho anh, khi chúng ta ở một nơi đặc biệt, anh chỉ nói có em bên cạnh. Điều đó có nghĩa là sự hiện diện của Đàm Tùng Vận đã là đủ. Đây là một dạng tình cảm rất sâu, bởi vì nó không phụ thuộc vào hoàn cảnh, không phụ thuộc vào thời gian, chỉ phụ thuộc vào một con người. Nếu nhìn từ câu nói ấy, người ta có thể hình dung ra cách Hứa Khải nhìn Đàm Tùng Vận. Không phải là một hình ảnh quá hoàn hảo, không phải là một người đặc biệt theo tiêu chuẩn của người khác, mà là một người khiến anh cảm thấy bình yên, một người khiến anh không còn cảm thấy thiếu, một người khiến mọi thứ trở nên đủ. Đó là kiểu cảm nhận rất riêng, không thể giải thích, chỉ có thể cảm nhận. Vì sao câu nói này lại khiến fan xúc động? Bởi vì nó chạm đến một mong muốn rất sâu của con người. Ai cũng từng nghĩ liệu có ai đó mà khi ở bên mình, họ cảm thấy đủ đầy như vậy không? Câu nói này không chỉ kể về tình cảm của hai người, mà còn khiến người nghe nghĩ về chính mình, nghĩ về những mối quan hệ của mình và tự hỏi mình đã từng có cảm giác như vậy chưa? Phản ứng của fan từ bất ngờ đến lặng đi khi câu nói lan truyền. Phản ứng của fan không phải là quá ồn ào, không phải kiểu bùng nổ, mà là một dạng lặng đi trong vài giây. Có người đọc lại nhiều lần, có người không nói gì, có người chỉ để lại một câu rất ngắn. Câu này đẹp quá, bởi vì đôi khi những câu nói thật sự chạm đến cảm xúc lại khiến người ta không biết phải phản ứng như thế nào. Góc nhìn trưởng thành khi fan không còn cần xác nhận. Nếu là trước đây, fan có thể sẽ hỏi anh ấy có thật sự nói vậy không? Đây có phải là lời chính thức không? Nhưng khi trưởng thành hơn, họ nhận ra không phải mọi điều đẹp đều cần phải có bằng chứng. Điều quan trọng không phải là sự thật tuyệt đối, mà là cảm xúc mà câu nói mang lại. Khi cả thế giới không còn là điều xa vời, có một điều rất thú vị. Nghe cả thế giới thì có vẻ lớn, nhưng thực ra nó có thể rất gần. Chỉ cần một người khiến bạn cười, một người khiến bạn cảm thấy an toàn, một người khiến bạn không cần phải cố gắng quá nhiều, thì với bạn, người đó đã là cả thế giới. Một đoạn rất xa khi câu nói trở thành ký ức nhiều năm sau, có thể không còn ai nhớ rõ câu nói này xuất hiện từ đâu, không còn ai bàn luận nhiều về nó, nhưng cảm giác mà nó mang lại vẫn còn. Một cảm giác ấm, nhẹ và rất khó quên. Lời kết cuối cùng khi một câu nói đủ để khiến người ta tin vào tình cảm. Cuối cùng, điều đẹp nhất của câu chuyện này không phải là việc nó có thật hay không, mà là việc nó khiến người ta tin rằng trên thế giới này có một người, khi ở bên họ, bạn cảm thấy mọi thứ đã đủ. Và có lẽ đó chính là ý nghĩa sâu nhất của câu nói có em bên cạnh, anh như có cả thế giới. Không cần quá nhiều lời giải thích, không cần phải chứng minh, chỉ cần đủ chân thành là đã đủ để trở thành một điều rất đẹp. Sau khi câu nói của Hứa Khải lan tỏa, có một điều rất đặc biệt xảy ra. Ban đầu, người ta chú ý đến nó vì sự ngọt ngào, nhưng càng về sau, họ không còn nhớ chính xác câu chữ nữa. Thứ ở lại là cảm giác, một cảm giác rất quen. Khi ở bên một người, mọi thứ trở nên dễ chịu hơn, không cần phải cố gắng, không cần phải hoàn hảo, chỉ cần ở đó. Khi một người trở thành nơi để trở về trong cuộc sống, ai cũng có rất nhiều nơi để đi, công việc, bạn bè, những mối quan hệ khác, nhưng không phải ai cũng có một nơi để trở về. Câu nói của Hứa Khải về Đàm Tùng Vận gợi lên một điều rất sâu. Cô không chỉ là một người ở bên, mà là một nơi để anh quay về. Không phải là một địa điểm, mà là một cảm giác. Khi cả thế giới thu nhỏ lại chỉ còn một người. Nghe cả thế giới thì có vẻ rất rộng, nhưng thực ra trong tình cảm, thế giới của một người đôi khi rất nhỏ. Chỉ cần một ánh mắt hiểu mình, một người biết mình đang nghĩ gì, một người không khiến mình mệt mỏi, thì thế giới ấy đã đủ đầy. Có thể với Hứa Khải, thế giới không phải là những điều lớn lao, mà chính là sự hiện diện của Đàm Tùng Vận. Góc nhìn rất sâu khi cảm xúc này không dễ có được. Không phải ai cũng có thể nói ra một câu như vậy, bởi vì để nói có em là có cả thế giới, nghĩa là bạn đã từng trải qua những khoảng trống, bạn hiểu cảm giác thiếu một điều gì đó, và bạn nhận ra khi nào mình đã đủ. Đó không phải là cảm xúc đến một cách ngẫu nhiên, mà là kết quả của rất nhiều trải nghiệm. Khi fan bắt đầu nhìn tình cảm theo một cách khác, sau khi nghe câu nói này, nhiều fan không còn nhìn tình cảm theo cách cũ nữa.
Họ không còn nghĩ rằng tình cảm phải là điều gì đó quá mãnh liệt mà bắt đầu hiểu rằng tình cảm có thể rất yên, không cần cao trào, không cần kịch tính, chỉ cần khiến bạn cảm thấy ở đây là đủ rồi. Khi câu nói trở thành một thước đo vô hình dù không nói ra, nhưng trong lòng nhiều người, câu nói này dần trở thành một tiêu chuẩn. Khi gặp một người mới, họ có thể tự hỏi ở bên người này, mình có cảm giác như có cả thế giới không? Nếu không có cảm giác đó, thì dù mọi thứ có vẻ đúng, họ vẫn cảm thấy thiếu. Một đoạn rất xa khi ký ức không còn rõ ràng nhưng cảm xúc vẫn còn. Thời gian trôi qua, chi tiết sẽ mờ dần, người ta có thể quên câu nói chính xác là gì, nó xuất hiện khi nào, ai là người nhắc lại đầu tiên, nhưng cảm xúc thì không, nó vẫn ở đó, một cách rất nhẹ, như một phần ký ức không cần phải nhớ rõ, nhưng vẫn không thể quên. Khi cả thế giới không còn là lời hứa, mà là hiện tại, điều đẹp nhất của câu nói này là nó không phải là lời hứa về tương lai, không phải là anh sẽ cho em cả thế giới, mà là ngay lúc này, khi có em, anh đã có cả thế giới rồi. Đó là một dạng cảm xúc rất trưởng thành, không chờ đợi, không hứa hẹn, chỉ đơn giản là trân trọng hiện tại. Lời kết rất dài khi một câu nói đủ để khép lại cả một hành trình cảm xúc cuối cùng. Sau tất cả những suy nghĩ, những cảm nhận, những lần đọc lại câu nói ấy, người ta nhận ra một điều rất đơn giản, điều làm nên ý nghĩa của câu nói không phải là cả thế giới, mà là một người khiến bạn không còn cảm thấy thiếu, không còn cảm thấy lạc lõng, không còn cần tìm kiếm thêm điều gì khác. Và khi nghĩ về Hứa Khải cùng Đàm Tùng Vận qua câu nói đó, người ta không còn quan tâm nó có thật hay không, không còn cần xác nhận, chỉ cần biết rằng đã từng có một câu nói như vậy, đã từng có một cảm giác như vậy và đã từng có một khoảnh khắc khiến rất nhiều người tin rằng chỉ cần một người đúng xuất hiện thì cả thế giới cũng có thể trở nên rất nhỏ, rất gần và rất đủ. Sau tất cả, câu nói của Hứa Khải không chỉ dừng lại ở việc thể hiện tình cảm, nó dần trở thành một điểm tựa cảm xúc trong lòng nhiều người. Có những lúc mệt mỏi, người ta vô thức nhớ lại có em bên cạnh, anh như có cả thế giới, không phải để tin vào câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, mà để tin rằng một cảm giác như vậy là có thật. 21. Khi người ta bắt đầu hiểu giá trị của sự đủ đầy trong cuộc sống, con người thường luôn tìm kiếm nhiều hơn, nhiều thành công hơn, nhiều cơ hội hơn, nhiều lựa chọn hơn, nhưng câu nói này lại nhắc nhở một điều rất khác, có những lúc đủ còn quan trọng hơn nhiều. Nếu một người có thể khiến bạn cảm thấy đủ đầy, thì mọi thứ khác dường như không còn quá quan trọng nữa. 22. Góc nhìn rất sâu khi cả thế giới thực ra là sự bình yên. Nhiều người khi nghe cả thế giới sẽ nghĩ đến sự rực rỡ, sự rộng lớn, những điều phi thường, nhưng thực ra trong cảm xúc của một người, cả thế giới lại thường mang hình dạng rất khác, là sự bình yên, không ồn ào, không phức tạp, chỉ là một trạng thái mà khi ở trong đó, bạn không muốn rời đi. Và có thể đó chính là điều mà Hứa Khải đã cảm nhận khi ở bên Đàm Tùng Vận. 23. Khi fan không còn tìm kiếm câu chuyện mà giữ lại cảm xúc, sau một thời gian, fan không còn cố gắng ghép nối các chi tiết, không còn tìm kiếm bằng chứng, thời điểm, hoàn cảnh, thay vào đó, họ chọn giữ lại cảm xúc, một cảm xúc không cần phải giải thích, không cần phải chứng minh, chỉ cần tồn tại. 24. Một đoạn rất nhẹ khi ký ức trở thành điều khiến người ta dịu lại, có những ký ức khiến người ta buồn, có những ký ức khiến người ta tiếc, nhưng câu nói này lại khác, mỗi lần nhớ lại, người ta chỉ cảm thấy dịu lại một chút, như thể giữa một ngày bình thường, có một cơn gió nhẹ đi qua, không làm thay đổi mọi thứ, nhưng khiến mọi thứ trở nên dễ chịu hơn. 25. Lời kết cuối cùng khi cả thế giới thu lại trong một cảm giác rất nhỏ. Cuối cùng, sau tất cả những gì đã được nói, đã được cảm nhận, người ta nhận ra cả thế giới không phải là điều gì đó quá lớn, mà chỉ là một người, một cảm giác, một khoảnh khắc. Khi nghĩ về Hứa Khải và Đàm Tùng Vận qua câu nói ấy, điều còn lại không phải là sự thật, mà là một niềm tin rất nhẹ rằng trên thế giới này vẫn có một kiểu tình cảm như vậy tồn tại, một kiểu tình cảm không cần phải hoàn hảo, không cần phải kéo dài mãi mãi, chỉ cần trong một khoảnh khắc nào đó, khi ở bên một người, bạn cảm thấy mình đã có tất cả.